khóc mà. Nãy giờ nó khóc mà. Bò khóc mà. Có gì đâu mà khóc con. Ừ. Con khóc nha. Bò. Sao con khóc vậy? Khóc gì đâu mà khóc. Ừ. Thôi đừng khóc nữa mà. Thôi đừng khóc nữa nha. Có gì đâu mà khóc. Lớn rồi đâu có khóc nữa nha. Ngoan nha, anh thương nha. Anh khóc. Sao? Ừ. Nói gì? Nói đi. Nói nghe đi hả? Về rác mai. Mai anh đi à, lấy đồ ăn nữa cho mẹ ăn nha. Không khóc nha con nha, đừng khóc ha. Lớn rồi mày khóc cái gì ha? Khóc rồi, khóc rồi. Hừ, hừ, bắt rồi. Chảy ra nè. Hả? Sao mà khóc được nha, không có khóc nha. Lớn rồi không có khóc nữa nha. Biết chưa? Không ăn đi. Khóc luôn. Anh ấy khóc luôn.